Xin chào tất cả các bạn. Tôi rất là vui được tham dự vào cái sự kiện tuyệt vời như vậy và tôi hy vọng là âm thanh tốt và chúng ta hôm nay nói về cái sản phẩm mới của chúng ta mà rất là thức thời và chúng ta nói về cái sản phẩm nào này nó độc đáo ở chỗ nào và nó khác với những cái sản phẩm khác mà đã có trong danh mục của công ty CBN Wellness và có thể lấy được những thông tin thêm chi tiết thêm về cái sản phẩm này ở đâu, bởi vì chúng ta rất cần quan trọng nghiên cứu kỹ về sản phẩm, thông tin về sản phẩm để có thể đạt được cái kết quả kinh doanh thành công. Cái sự chuyên môn của chúng ta về sản phẩm cần phải rất là chi tiết, và như vậy chúng ta hãy nói về sản phẩm này. Thứ nhất là cái sản phẩm này là sản phẩm gì và nó nhằm mục đích để giải quyết việc gì. Sản phẩm này chính là Glucobox. Đó là một dòng sản phẩm mới. Glucobox là sẽ liên quan đến sản phẩm chúng ta tự tưởng là sẽ suy nghĩ là việc giảm cái hàm lượng đường trong cơ thể để duy trì về mức cân bằng, và như vậy có rất nhiều các cái sản phẩm tương tự. Tuy nhiên, một cái việc rất quan trọng mà các bạn khi mà làm việc với sản phẩm cần phải hiểu, bởi vì cái sản phẩm Glucobox là sản phẩm rất nghiêm túc để tập trung vào việc giải quyết vấn đề trong xã hội phương Tây, đó là việc trao đổi chất, việc rối loạn trao đổi chất. Không chỉ là về việc gọi là bị tiểu đường, tăng hàm lượng gluco trong cơ thể, mà rối loạn trao đổi chất thì là một cái rất là phức tạp, một cái chủ đề rất là chuyên sâu mà hiện nay xã hội đang cần phải giải quyết. Và việc rối loạn trao đổi chất thì ở thời gian gần đây thì gần như là gần nửa số lượng những người lớn là bị rối loạn trao đổi chất, và nó khi mà rối loạn trao đổi chất thì nó ảnh hưởng đến toàn bộ tất cả các cơ quan trong cơ thể. Và tại sao chúng ta nghiên cứu rất nhiều và cuối cùng đã tạo ra một cái sản phẩm như này, sản phẩm để kiểm soát lượng đường gluco trong máu và để giải quyết cái vấn đề gọi là rối loạn trao đổi chất. Nguyên tắc về cơ bản là khá là đơn giản. Nếu mà các bạn nghiên cứu thêm thông tin thì các bạn sẽ hiểu. Trước hết là chúng ta vận động rất là ít và chúng ta lại ăn khá nhiều, và trong cơ thể của chúng ta quá nhiều chất béo, và khi mà vận động ít và tăng cường lượng chất béo trong cơ thể thì cơ thể chúng ta thấy năng lượng thừa và bắt đầu sẽ giảm insulin đi, và những cái tế bào sẽ bị phản ứng kém với insulin. Và khi trong cơ thể tạo cái việc đó, tạo cái trạng thái như vậy, thì phát triển một cái giai đoạn khác của rối loạn tiêu hóa, giai đoạn thứ hai, là chính vì nhiều các cái cơ quan trong cơ thể không ờ, kiểm soát được cái việc thừa lượng đường gluco trong cơ máu. Và như vậy, để bỏ những cái đường gluco vứt ra khỏi đâu đó khỏi cơ thể thì chỉ có mỗi cách là và tăng cường cái việc tổng hợp cái lượng mỡ trong cơ thể và làm gọi là tan ở trong máu, làm ảnh hưởng đến các cái mạch máu và ảnh hưởng đến tim mạch. Chính vì cái việc thừa mỡ ở trong máu thì dẫn đến các cái áp suất vào máu, huyết áp là tăng cao lên, và như vậy là nó không có một cái hướng ra gì cả, và con người không thể sống lâu được nếu mà có cái hệ thống mạch máu bị áp lực như vậy, bị huyết áp cao như vậy. Và như vậy thì ngày càng có nhiều các cái mỡ ở trong máu ấy,
dẫn đến cái việc rối loạn chuyển đổi, rối loạn như vậy, rối loạn quá trình chuyển đổi trao đổi chất, thì cơ thể chúng ta càng tích tụ cái mỡ đấy больше они откладываются в và неподходящие chúng для этого органов, не только в tụ tập vào các cái bộ phận của cơ thể khác nhau trong cơ thể, thì cơ thể đấy ngày càng cố chống đối lại cái quá trình đó và sẽ là dẫn đến việc chống đối cái insulin, và như vậy thì chúng ta rơi vào một cái bẫy và chúng ta không thể ra được, ra rất khó. Và như vậy là cái phương pháp duy nhất là chỉ có quay trở lại trạng thái ban đầu và giảm lượng đưa mỡ, cân bằng lượng gluco. Và chính vì thế ngày hôm nay các nhà khoa học trên thế giới thì đều nghĩ cách làm thế nào để giảm nhẹ cái vấn đề này. Và bởi vì con người hiểu rằng là khi mà chúng ta có cái tác động mạnh lên mạch máu và làm tăng huyết áp, bởi vì là lượng đường quá nhiều trong cơ thể, thì cần phải có cái hướng giải quyết một cách bền vững. Và như vậy thì chúng ta cần phải tìm các cái thuốc về Tây y, hoặc chúng ta tìm trong thiên nhiên có những cái thành phần nào đấy tự nhiên có thể giúp cân bằng cái việc cái hàm lượng đường đó. Và chính vì cái hướng đó thì chúng ta mới tạo ra cái sản phẩm mới này, sản phẩm Glucobox. Và tôi hy vọng rằng là đấy, cái lời nói của tôi ngắn gọn như vậy thì các bạn hiểu rằng là cái sản phẩm này thì nó nhằm mục đích là giải quyết vấn đề bị rối loạn quá trình trao đổi chất trong cơ thể, chứ không chỉ mỗi là cái việc là bị tiểu đường. Và vấn đề thứ hai, câu hỏi thứ hai, bằng cách nào và cái sản phẩm này lại khác biệt với các sản phẩm khác và cũng có tác dụng gần như là tương tự. Ở đây chúng ta thấy cái sản phẩm này có cái thành phần tự nhiên ở trong thiên nhiên để giảm cái lượng đường trong cơ thể này. Công thức 3 trong 1. Glucobox khác gì so với cái sản phẩm mà có hàm lượng để nhằm mục tiêu giảm lượng đường trong cơ thể khác? Trước hết là cái sản phẩm Glucobox sẽ nhằm mục đích là ổn định hóa hay là cân bằng cái môi trường khuẩn ở trong bụng của chúng ta, và cái môi trường cân bằng ở trong bụng có thể về cái vi khuẩn ấy, thì sẽ giúp cho việc quá trình trao đổi chất được diễn ra cân bằng và không bị rối loạn. Và chúng ta cần phải tính toán cái khẩu phần ăn của mình, bởi vì khi mà chúng ta ăn nhiều chẳng hạn, ví dụ 2.000 calorie chẳng hạn, thì chúng ta ăn quá nhiều lượng đường vào cơ thể thì nó sẽ dẫn đến bị mất cân bằng về trao đổi chất. Và như vậy là cái lượng mỡ thì sẽ, và việc hạn chế cái việc chuyển gluco từ dạ dày vào máu ấy, thì sẽ làm hạn chế cái việc hấp thụ đường vào trong máu. Và cái quy trình này rất là quan trọng, và cái chiết xuất này nó cũng là chiết xuất hoàn toàn từ tự nhiên. Thành phần thứ hai, chiết xuất thứ hai, thì hoạt động theo cách khác, tức là nó tăng cường cái tính gọi là nhạy cảm của các tế bào đối với insulin, và chính vì giảm cái hàm lượng insulin ở trong các tế bào ấy, thì nó sẽ dẫn đến việc rối loạn quá trình trao đổi chất. Và khi mà hàm lượng gluco quá nhiều thì nó sẽ chuyển vào thành chất béo. Như vậy thì cần phải, khi mà con người ấy có cái dấu hiệu của rối loạn trao đổi chất ấy, ví dụ như là con người ở tuổi
40 hay là 60 tuổi là có cái cân nặng quá cân, có cái huyết áp cao, và chúng ta có thể thấy rất là rõ mà hàm lượng gluco trong máu rất là cao, đường trong máu cao, thì chúng ta trước hết là chúng ta cái sản phẩm này sẽ làm ổn định cái trạng thái của bụng, và ngoài ra thì làm cho cái quá trình hàm lượng đường ở trong máu cũng được ổn định, cũng như là giảm cái hàm lượng đường ở trong máu và giảm cái khả năng là cái gluco sẽ chuyển đổi thành mỡ, đường chuyển đổi thành mỡ ở trong cơ thể. Và chính vì nhờ những cái chiết xuất rất là đổi mới như vậy thì có việc là dẫn đến việc là hạn chế hay là ngăn chặn việc chuyển gluco thành mỡ. Và như vậy thì sản phẩm gluco, đường, hàm lượng đường có thể dẫn xuất vào các cái cơ. Như vậy là chúng ta sẽ phải giải thích cho khách hàng cái việc gluco nó sẽ đi đâu và nó sẽ chuyển hóa như thế nào, thì các bạn cần phải tăng cường cái việc tiêu hóa gluco đi. Chúng ta khi mà giới thiệu và nói cho khách hàng, chúng ta cũng cần phải nói với khách hàng là cần phải tăng cường cái hoạt động thể chất đi để tiêu hóa cái gluco, hàm lượng đường ở trong cơ thể đi, bên cạnh cái việc uống sản phẩm đó. Và như vậy thì đối với sản phẩm này, khi mà chúng ta cùng uống sản phẩm đó và chúng ta cùng tập các cái chương trình thể thao thì chúng ta có thể dẫn đến việc trẻ hóa. Và như vậy thì câu hỏi tiếp theo là chúng ta có thể nghiên cứu sâu hơn về cái quá trình trao đổi chất này như thế nào và về sản phẩm như thế này ở đâu, thì rất là đơn giản là chúng ta lên trang website của CVN Wellness. Chúng ta có cái đường link cho đến trang blog của tôi, và trang blog của tôi thì sẽ có 4 đến 5 các cái bài báo, mục mà giới thiệu cụ thể, chi tiết và chuyên sâu về cái nội dung của việc trao đổi chất và về cái sản phẩm làm giảm hàm lượng đường ở trong cơ thể như này, Gluco Box. Và các bạn ơi, chúng tôi muốn rằng là các bạn hãy nghiên cứu kỹ về sản phẩm, và chúng tôi muốn khẳng định rằng mọi người đang mong đợi một cái sản phẩm này, sản phẩm rất là nghiêm túc mà thể giúp họ giải quyết những vấn đề trong cuộc sống, và chúc các bạn thành công và sức khỏe trong công việc và trong sự nghiệp.